quên con đường là bầu trời xanh ngắm em bên tôi mỗi khi buồn lặng lẽ xóa tan âu lo gạt giọt nước mắt thân chẳng niềm tin mãi luôn đông đầy bài ca hát suốt đêm nay dành tặng bạn thôi mừng dõi theo đường cười lặng im phía sau bên tôi mãi không rời mặt nắng gắt hay mưa ngâu dù thời gian có xóa phai nhòa là chưa những ký ức vẫn tôi vẫn thế không hề đổi thay trái tim với tay xin chào nghẹn ngào gặp lại ngày sau thương nhớ nhau lòng ngập ngừng không muốn rời cô vai xin bình an ở phía trước cho dù nhiều trong gai kiên cường lên rồi mọi chuyện cũng sẽ vượt qua dẫu hai phương trời dù nghìn trùng dù xa xôi đôi mắt nhìn thương ta có chân trời cảm ơn bạn người luôn sát bên âm thầm dõi nhìn theo tay nắm chặt gần đâu cười liêm khắc ghi mãi như ngày hôm qua. Lại một mùa 20 tháng 11 đến, chúng con xin cảm ơn thầy cô đã động viên và nhắc nhở chúng con. Cảm ơn thầy cô đã hết lòng tận tâm dạy dỗ lớp chúng con suốt những năm học vừa qua. Được gặp và được thầy cô dạy dỗ, đó là cái duyên lớn nhất trong cuộc đời của chúng con. Nhân ngày 20 tháng 11, tập thể lớp 11A5 muốn chúc thầy cô ngàn lời tốt đẹp.